Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Do gặp tai nạn trước khi diễn ra kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia nên thí sinh Hà được bố đưa đến trường thi kèm theo chiếc xe lăn. Sáng ngày 25 tháng 6, ghi nhận tại điểm thi trường Trung học phổ thông Việt Đức, Hà Nội, cho thấy các thí sinh có mặt tại đây từ rất sớm. Giọng đọc cung cấp bởi Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Đa phần các thí sinh tự đi xe máy đến điểm thi hoặc bố mẹ đưa đến xong di chuyển đến nơi làm việc nên không xảy ra tình trạng ách tắc giao thông. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được phát triển bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Các thí sinh đến điểm thi sáng nay, chị Hồ Thị Nguyệt cho biết, chị đã 4 lần đưa con đi thi đại học và đây có lẽ là lần nhàn hạ nhất vì không phải chịu cảnh tắc đường và phải tìm phòng thi cho con. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Theo chị Hà, trước đây khi đưa con đi thi đại học, chị rất vất vả vì điểm thi tại các trường đại họ, số lượng thí sinh các tỉnh đổ về nhiều, tình trạng tắc đường rất nghiêm trọng. Giọng đọc thuộc bản quyền Trung tâm Không gian mạng Viettel. Trước đây dù có đi sớm thì vẫn cứ tắc đường, mà đi sớm các con chờ đợi rất lâu mới được vào phòng thi, như vậy sẽ dẫn đến tâm lý mệt mỏi. Bản quyền thuộc về Trung tâm Không gian mạng Viettel. Còn bây giờ điểm thi gần nhà, 15 phút trước khi vào phòng thi tôi mới có mặt mà vẫn thoải mái thời gian. Tôi nghĩ nên duy trì cách thức thi như vậy, vừa đỡ tốn kém vừa đỡ vất vả. Chị Nguyệt nói. Bản quyền thuộc về Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo, phát thanh từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Những lời dặn của phụ huynh trước khi vào phòng thi. Tại trường Trung học phổ thông Việt Đức sáng nay, trường hợp thí sinh Nguyễn Thị Thúy Hà có lẽ là đặc biệt nhất bởi em được bố đưa đến trường bằng chiếc xe lăn. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Mặc dù nhà ở Ngô Sĩ Liên, Hà Nội, nhưng 6 giờ 40 phút chú Nguyễn Minh Phong, bố thí sinh Hà, mới một mình chở theo chiếc xe lăn đến điểm thi trước. Những bước chân vội vã, cùng giọng nói hối hả. Các cháu giúp chú cho chiếc xe xuống và cho chú gửi lại để về đón em cho kịp giờ thi với nhé. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Theo lý giải của người bố này, do chiếc xe cồng kềnh nên sáng gọi taxi đi nhưng không cho vừa vào xe, vì thế chú Phong phải chở xe đến trước về đón con sau. Giọng đọc cung cấp bởi Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Chiếc xe lăn vừa để xuống cổng trường, người bố với mái tóc hoa râm vội vã quay đầu xe phóng tít mù về phía ga Hà Nội. Giọng đọc cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Gần 15 phút trôi qua chưa thấy người bố chở con đến điểm thi, các sinh viên tình nguyện đứng trong chiếc xe lăn ai cũng hướng mắt về phía đường Lê Du Ẩn. Chiếc xe lăn gửi lại, chú Phong quay đầu về đón con gái cho kịp giờ thi. Đúng 6 giờ 55 phút, chiếc xe máy chở theo thí sinh Thúy Hà có mặt tại cổng trường Trung học phổ thông Việt Đức. Giọng đọc được phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Chỉ còn 5 phút nữa là đến giờ các thí sinh phải vào phòng thi. Tất cả các lực lượng từ công an đến sinh viên tình nguyện đều tập trung hỗ trợ để đưa thí sinh Hà lên chiếc xe lăn. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bản quyền thuộc về Trung tâm Không gian mạng Viettel. Đứng ngoài cổng trường cho đến khi con gái vào phía trong khu vực, chú Phong mới thở phào nói: phòng cháu thi ở tầng 3, may có các bạn tình nguyện viên giúp cõng lên, nếu không tôi chẳng biết xoay sở thế nào. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng, Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Tiếng trống báo giờ vang lên, chú Phong vội gạt những giọt mồ hôi trên trán và chia sẻ, con gái chú trước học trung học phổ thông tại trường thực nghiệm và dự định sẽ nộp nguyện vọng vào trường Đại học Kinh tế Quốc dân, Hà Nội. Khi đưa con gái đến trường cũng là lúc các thí sinh sắp đến giờ phải vào phòng thi. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được phát triển bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Trước khi diễn ra kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia một tuần, vận đen đã ập đến vào đúng ngày Thúy Hà đi lấy số báo danh. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bản quyền thuộc về Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel vừa lấy được số báo danh ra ngoài. Một chiếc ô tô đổ ở lề đường mở cửa va vào con gái tôi khiến một bên chân bị thương rất nặng, mảng thịt lật tung ra, xương cũng bị ảnh hưởng và phải nhập viện ngay lúc đó, chú Phong kể lại.
Theo chú Phong, trong vòng 1 tuần gia đình phải làm tất cả mọi thứ từ điều trị cho đến ổn định tinh thần để con có thể ôn thi và bước vào kỳ thi tốt nhất. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Tôi lo lắng, chỉ sợ cháu làm sao không dự được kỳ thi thì hỏng hết cả tương lai. Dự định bản quyền thuộc về Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Giờ đây dù đến trường thi trên xe lăn, nhưng thấy tinh thần con ổn định tôi cũng yên tâm phần nào. Chúc con thi tốt và đạt kết quả cao, chú Phong kỳ vọng. Một số hình ảnh về người bố đưa con đi thi với chiếc xe lăn. Do chiếc xe lăn quá to nên chú Phong không thể đưa con đến điểm thi bằng taxi. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo, phát thanh từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Đưa chiếc xe lăn đến nơi, chú Phong lại phóng xe về nhà đón con gái. Bước chân tập tễnh của con gái khiến chú Phong không khỏi lo lắng. Giọng đọc được nghiên cứu và phát triển bởi các kỹ sư Trung tâm Không gian mạng Viettel. Mọi thao tác luôn được thực hiện nhanh nhất để Hà kịp vào phòng thi. Bố con chú Phong được sự giúp đỡ nhiệt tình từ các lực lượng. Khi Hà được đẩy vào khu vực thi, chú Phong mới yên lòng. Con gái vào phòng thi cũng là lúc chú Phong quay về bắt đầu công việc của mình. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Theo Lê Phương, khám phá, giọng đọc thuộc bản quyền Trung tâm Không gian mạng Viettel.